đời. Ôi đời là giấc mơ hay ác mộng, đời là cuộn dòng hay gấm qua, đời là tiếng cành hay tha ma, đời là thiên đàng hay địa ngục. Chỉ một tiếng thôi nhưng nghĩa dài bất tận. Khi ai buồn đau tuổi hận trong hai tiếng ôi đời. Đời có hai mặt trắng đen, những muôn vàng thôi đời. Mỗi một nụ cười hay một tiếng khóc đều hàm chứa một mối tình sâu đậm thủy chung. Cay đắng ngọt ngào khi chua chát mặn nồng, hai chữ sang hèn mà chà đạp lương tâm. Chỉ có mấy ai hiểu được lòng dạ con người, nghĩ lại cuộc đời sao nhiều đau khổ. Bả nha chung từ chửi đời vì hận người đời, thương cho tôn tầng hận hoài bàn nguyên. Gió sông gió biển dây gió, mấy ai lấy mà đó lòng người. Ngày xưa đổi đã giá trời nhưng không giá được lòng người bạc đen. Ai đã tin yêu đời với tâm hồn mộc mạc, với tình cảm thơ ngây thì đời sẽ mang ít nhiều sầu hận trong khi cất bước ra. Đời có phải đâu là giấc mộng tiễn dời, mộng đẹp trong mơ đều quả ra mộng ảo. Tình giấc mộng rồi thì đời này có nghĩa gì đâu.
lắm kẻ công danh lắm lụy phiền, tỉnh lại muôn ngàn tiếng thở than. Tri âm chẳng lửa bao nhiêu tuổi, hoài dòng sầu thương ai nỡ khóc cười. Đời là ác mộng đối với người cuồng vọng, đời là bụng nhớ đối với những kẻ đã xa cơ, đời là thiên đàng nói với những tâm hồn biết yêu và biết sống vì một gia đình hạnh phúc. Trong an nhàn thanh đạm, trong hiu quạnh cô đơn, vẫn nhìn đời bằng ánh mắt. Dẫm bừa lên con đường đời đầy gai góc, cười trong tiếng khóc và khóc trong tiếng cười. Cho đời như thể an mây, khi tan khi hợp khi thay sắc trời. Người đời sau thủ đoạn với người đời, đời không đáng hận, chỉ hận người đời mà thôi.